Trong video, ta thấy người mẹ đang bế một đứa nhỏ và dắt tay một đứa nhỏ, họ định đi qua đường. Lúc này, đứa bé đã vùng ra và tính chạy qua đường. Chiếc xe đỏ đang tham gia giao thông liền bị bất ngờ. May thay người lái xe máy đã phản ứng kịp, tránh và chạm trực tiếp với đứa nhỏ. Vì vậy, chúng ta cần đặc biệt chú ý khi để con nhỏ ra đường. Không quên dạy con mình tránh trường hợp như vậy xảy ra nếu đó là ô tô càng lớn càng nguy hiểm, hậu quả sẽ không lường được. Nên, chúng ta cần đặc biệt chú ý, bởi rất nhiều trường hợp đã xảy ra như vậy rồi. Đến với trường hợp này, ta thấy người lái xe máy va chạm thẳng vào cảnh sát giao thông, khiến cảnh sát ngã ra. Xe tải cũng là xe đang quay phản ứng kịp thời, đánh lái né được vụ va chạm có thể cực kỳ nguy hiểm này. Xem tiếp video. Có thể thấy người lái xe đang di chuyển không rõ với tốc độ bao nhiêu, nhưng mà việc chạy qua đường như vậy khi khuất tầm nhìn là cực kỳ nguy hiểm với bản thân. Với tốc độ 15 km/h, từ lúc nhìn thấy người, tính cả phản xạ một người bình thường lái ô tô cũng cần 4 đến 6 mét để phanh với tốc độ này. Với cự ly như vậy, khó mà tránh khỏi va chạm. Nghĩa là ở vị trí đó, dù đi 15 km/h vẫn có khả năng xảy ra va chạm. Đặc biệt nếu đó mà là container thì hậu quả không lường, bởi xe càng lớn, quán tính để phanh dừng lại càng xa. Chúng ta xem tiếp video. Ôi, may quá. Ta có thể thấy vào khúc cua xe tải đối diện, khi bẻ lái xe đã quay ngang đường, một phần có lẽ do đường trơn, phần còn lại có thể là xe vào cua đã không giảm tốc kịp, xảy ra tình huống này. Nếu bạn có ngồi trên xe cũng đừng hét làm ảnh hưởng đến tài xế. Xem lại, ta thấy có thể thấy tài xế bóp còi ở vị trí này. Nếu lúc này tài xế phanh luôn thì có thể tránh khỏi tai nạn. Tuy nhiên, ở vị trí này có vẻ như là chúng ta đều chẳng thấy nguy hiểm gì cả. Bởi ở đây thì xe máy va chạm mới ở giữa đường. Đến đây với tốc độ vẫn là 45 đến 48 km/h của container, người lái xe máy vẫn cứ di chuyển sang đường thì khó tránh. Mong rằng mọi người bình an. Tiếp tục đến trường hợp này. Camera ghi lại chứ về kể không ai tin. Ta có thể thấy người lái xe máy này sang đường ngay ở đoạn ô tô đối diện đang dừng lại, rồi còn dừng giữa đường, làm ô tô đang đi không có cách nào đi tiếp. May thay bác tài lão luyện đã mượn được làn bên kia, đã tránh một vụ va chạm trông thấy. Sau vụ va chạm đó, bác tài lên chạy xuống hỏi thăm ông chú đi xe máy. Tiếp tục vụ va chạm tiếp theo. Trong video, ta thấy làn đối diện ô tô cũng có xe khác đang đi ở khúc cua này. Tài xế trong video vẫn cố vượt lên, sau đó vì tránh xe đối diện mà va chạm với xe cùng làn mình. Cũng may vụ va chạm ở đèo núi này không thấy có nguy hiểm về người. Mong mọi người đều bình an. Hãy xem video. Đến đây sắp vào khúc cua xe xanh tranh vượt. Kết quả là né container đối diện và lọt xuống rãnh. Nhanh thì chả thấy đâu, mà thấy chậm rồi đấy. Xem tiếp video này. Ta có thể thấy xe đỏ đi từ đường phụ ra đường chính, chèn vào vạch xương cá để nhập làn đường, khiến tài xế xe phải xử lý tình huống bất ngờ. Ta thấy hai cô gái này đi xe không đội mũ bảo hiểm, còn cười đùa trên xe không bám chắc và cái kết. Thôi thì mong cô bạn không sao. Tiếp theo ta thấy, chả hiểu sao mà có chiếc mô tô không người lái chạy trên đường. Phải công nhận chiếc xe có độ cân bằng cao thật. May mắn là cũng không thấy xảy ra va chạm. Mọi người like, đăng ký kênh, comment xuống phía dưới bạn đã thấy những trường hợp nào rồi nhé.